Xin chào các bạn. Hôm nay tôi tiếp tục hướng dẫn phần 2D Toolpath với công cụ Bevin Bevin Li- Bevin Bevan Kevin Tool. Thì trước khi học phần này tôi sẽ ôn lại cái phần của VBit Kevin Tool. Thì phần cái Kevin Tool bữa trước chúng ta đã coi là tụi tôi cắt cái phần chữ Decide with Atcam. Thì hôm nay tôi sẽ ôn lại, thì tôi sẽ cắt cái phần siết mũi của cái đầu tượng trưng của cái đầu CNC. Cái này là độ dày vật liệu, độ cao an toàn. Chúng ta không lên để nó cao quá hoặc là nó thấp quá nha. Chúng ta để khoảng nếu mà là mặt phẳng á, thì từ 15 tới 20 mm. Control now. Khi chúng ta bấm Control now mà nếu mà nó không báo lỗi á, thì là ok. Còn nó báo lỗi là chúng ta phải kiểm tra lại các đường line để xem nó có bị vấn đề gì không, chúng ta sửa lại. Đó là cái phần của bài cũ. Giờ chúng ta sẽ vào cái phần chính của cái bài mới hôm nay. Thì cái bài mới hôm nay thì tôi cũng giới thiệu cho các bạn một số những sự khác biệt giữa VBit Kevin Tool và Bevan Kevin Tool. VBit Kevin Tool thì nó cắt hết toàn bộ cái phần mà chúng ta đã định dạng cho nó. Có nghĩa là nó cắt toàn bộ những chữ E này, thì nó sẽ khi mà chúng ta lập trình nó sẽ cắt toàn bộ hết cái phần của chữ E này. Nhưng mà khi mà nó cắt hết như vậy thì nó vẫn còn cái độ nghiêng ở các thành. Đấy, từ đây đến đây là nghiêng, từ đây đến nghiêng 45 độ. Đó. Có nghĩa là cái ô càng lớn thì nó sẽ cắt. Ví dụ như cái ô lớn như vậy thì nó sẽ cắt hết luôn. Nhưng ở các cạnh này thì nó sẽ nghiêng 45 độ. Đó là tôi đang nói của cái thằng VBit Kevin Tool. Còn cái công cụ Bevan Kevin Tool thì nó chỉ cắt ở điểm giữa của cái line. Có nghĩa cái line vòng quanh như vậy thì nó cắt giữa cái điểm này, nó cắt và đi xuống rồi. Đó, chúng ta chỉ có định dạng cái phần cao cho nó. Ví dụ chúng ta đánh 4 ly, độ sâu của 4 ly thì chúng ta cài đặt 4 ly, 6 ly thì cài đặt 6 ly. Và nó chỉ đánh ở giữa tim đầu mũi và tim, cái giữa cái đường line này là nó cứ đi xuống thôi nha. Đó, cái sự khác biệt của nó như vậy. Có nghĩa là cái thằng Bevan Kevin Tool thì đánh giữa line, còn VBit Kevin Tool thì đánh hết cái phần mà chúng ta quy hoạch cho nó đó. Đó, cái phần mà chúng ta định hết toàn bộ cho nó thì nó sẽ cắt hết. Rồi, bây giờ chúng ta đi vào cái phần đây, tôi sẽ cắt Bevan Kevin Tool. Đó. Thì độ sâu của nó tôi sẽ để là 3. Độ sâu an toàn là 20. Chọn mũi. Đó, 90 là cái mũi 45 độ. Rồi, độ sâu của nó là 3 luôn. Độ sâu 3 luôn. Tính toán. Yes. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cái chỗ đó thôi nha. Đó, đánh giữa cái line. Để biết nó đánh giữa cái line hay không thì chúng ta sẽ bấm vào cái phần vector này.
nó vector visibility. Đó, cái line này nằm giữa theo. Rồi. Rồi. Tôi xóa nó đi. Quay trở lại. Bây giờ tôi sẽ thực hiện những cái mà những cái chỗ mà tôi cần đánh bằng Bevan Kevin Tool. Các bạn chú ý những cái đường cài đặt và những cái phần mà tôi lập trình để chúng ta có thể rút kinh nghiệm từ đó. Mời các bạn coi. Giờ tôi sẽ cắt vát các cái cạnh. Những cái cạnh này nó đang là ở cái thế đứng, rồi những cái chỗ này nó rất là bén, trên mặt gỗ thì nó rất là bén, rất là sắc bén, thì chúng ta sẽ đánh vát nó. Rồi tôi mở cái thằng vector lên đây. Rồi tôi chọn các vector. Rồi sau khi tôi chọn hết thì tôi sẽ chọn cái công cụ Bevan Kevin Tool. Tôi để độ sâu là Rồi. Sau khi nó cắt xong rồi đó, thì nó đã chạy theo cái đường nét thì chúng ta sẽ thử. Ok. Đó, chúng ta thấy nó vát này, nó cạnh vát này, vát này. Đó. Phần chữ nó vát này. Thấy không? Đó. Nó vát hết cái cạnh bén đi. Đó. Rồi. Rồi, xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn